Chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video hôm nay mình sẽ hướng dẫn mặt móc một mẫu chậu rất là đẹp và mình thiết kế cũng kiểu là kiểu hoa văn lượn sóng, phù hợp với những cái dàn chậu hoa tròn hoặc là những dàn chậu trái cây tròn tròn các bạn. Và đường kính của đấy là 7 cm, chiều cao của chậu cũng là 7 cm. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một mẫu chậu hoa sen như thế này. Cái hoa các bạn sẽ xem ở clip sau, mình sẽ phát hành vào tuần tới nha. Còn mẫu chậu thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn. Và để hoàn thành cái mẫu chậu này, các bạn chuẩn bị cho mình cái phần chậu là len miêu bò mã 41. Phần đất là len miêu cotton mát đen mã 26. Kim móc mình hướng dẫn là đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm nha. Và ở cái phần chậu này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là một miếng bìa cà tông để chúng ta lót vào phần đáy chậu nè, một ít gòn và sỏi để chúng ta nhồi vào phần thân chậu ha. Thì cái đó là mình đều có bán ở shop, tất cả nguyên liệu nè, len, kim, sỏi và bông gòn mình đều có bán ở shop cả. Các bạn mở vào link Shopee hoặc là Lazada để các bạn mua những dụng cụ mình vừa giới thiệu để chúng ta móc cái mẫu chậu hoa sen mới đẹp đẹp này nha. Rồi các bạn cùng vào phần bài học với Liễu nào. Và móc vào trong cái vòng tròn ma thuật này 8 mũi đơn. 2 3 4 5 6 7 8. Rồi xong 8 mũi đơn vào trong vòng tròn, các bạn sẽ siết chặt cái sợi len ngắn này lại nha. Rồi xong rồi chúng ta sẽ móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Đó là xong hàng đầu tiên ha. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Tại cái chân đầu tiên này các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc và nẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong mũi móc luôn. 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Rồi tiếp tục đến chân thứ hai, chúng ta cũng móc tương tự như vậy là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Và yêu cầu đối với cái chậu này là các bạn phải móc cực kỳ chặt tay để cái mẫu chậu của mình nó đứng kiểu chậu vuông đó các bạn, cho nên là bắt buộc cái thành chậu là phải đứng. Mà thành chậu phải đứng thì cái phần đáy chậu nó phải chặt trước thì cái chậu của mình nó mới đứng được các bạn nha. Rồi đó, cho nên là mình móc cực kỳ chặt tay để cho tất cả các cái mũi móc của mình nó đều khít và đẹp. Rồi tất cả các cái chân móc ở hàng thứ hai này các bạn đều móc là mỗi chân móc là 2 mũi đơn hết nhé. Thế là hàng thứ hai mình sẽ có tổng là 18 chân móc, 16 chân móc, sorry các bạn, 8 x 2 là 16 nha. Hôm nay mình hướng dẫn rất là chậm để cho mọi người có thể là học một cách dễ dàng nha. Rồi kết hàng bằng một mũi dời luôn các bạn. Đó là mình đã xong cái hàng thứ hai nha, là có 16 chân móc. Rồi lên hàng thứ ba, lên một mũi móc xích nè. Ở chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn thôi. Rồi sang chân thứ hai mình sẽ móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó, rồi các bạn hình dung nha. Chân đầu tiên là 1, chân thứ hai là 2. Hàng thứ ba chúng ta sẽ có công thức là 1 2 1 2, lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Tức là 1x 1v đó các bạn. 1 2. Rồi, cứ như vậy nha các bạn nha, 1 2 1 2 nha. Rồi, xong hàng thứ ba, chúng ta kết hàng lại nha. Tất cả đều kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn đó các bạn. Rồi, lên hàng thứ tư, chúng ta lên một mũi móc xích và móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn
chân thứ hai 1 mũi đơn, chân thứ ba 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi ở hàng thứ tư chúng ta sẽ có công thức là 2x1v ha. Các bạn sẽ lặp lại công thức là 2x1v như vậy cho đến hết hàng nha. Đây, chân đây là chân tăng này các bạn. Rồi các bạn sẽ tăng vào đây 1 mũi nha. Rồi cứ lặp lại công thức là 2x1v như vậy ha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng. Quy tắc kết hàng chúng ta vẫn là quy tắc cũ nha. Rồi siết chặt là xong hàng thứ tư, bắt đầu lên hàng thứ 5 lên 1 mũi móc xích. Ở chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc 1 mũi đơn, chân thứ hai 1 mũi đơn, chân thứ ba 1 mũi đơn. Rồi đến chân thứ tư là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đây các bạn sẽ móc 1 mũi V nha. Rồi chúng ta sẽ có công thức là 3x1v. Các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến hết hàng cho mình. Hàng thứ 5 là 3x1v nha. Lưu ý tất cả các cái chân móc đều phải móc cực kỳ chặt tay các bạn. Đây, chân đây chúng ta thêm về. Rồi cứ như vậy lặp lại cho đến hết hàng cho mình ha. Chân cuối cùng này luôn luôn là một chân tăng các bạn nha. Đó, mình lưu ý như vậy để khi mình móc nó không có bị sót chân mũi. Rồi đã xong 5 hàng móc thì theo quy tắc của móc vòng tròn á, khoảng tầm 4 đến 5 hàng móc chúng ta sẽ bắt đầu móc tản mũi. Khi mà chúng ta móc với vòng tròn nó càng ngày càng rộng ra thì mình tản mũi thì cái quy tắc của vòng tròn nó mới tròn đều, nó không có bị vinh lên. Rồi thì hàng thứ 6 này chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện tản mũi nha. Lên 1 mũi móc xích. Chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc 1 mũi đơn. Rồi chân thứ hai 1 mũi đơn. Rồi chân thứ ba chúng ta sẽ thực hiện 1 mũi V, tức là 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Đây, 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi cái cụm này mình sẽ tách ra và mình sẽ móc lùi lại ở phía sau này khi mình đã móc hoàn thành xong gần một vòng. Rồi bắt đầu tính từ cái chân này. Tính từ cái chân này trở đi, chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện theo công thức tăng mũi tương tự giống như ở cái cụm ở dưới tăng tịnh tiến đó các bạn. Đó, thì chúng ta có nhiều cái cách để chúng ta móc tản mũi. Ví dụ như chúng ta sẽ tăng mũi V ở đây, hoặc có thể là tăng mũi V ở đây cũng được. Một ít rồi bắt đầu chúng ta sẽ tăng V ở đây này. Tăng V ở đây cũng được. Đó, có rất nhiều cách để chúng ta tản mũi nha. Rồi thì hàng này mình sẽ thực hiện cho các bạn là 1x1v trước, là giữ lại cái cụm này, là bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện tiếp theo tới hàng thứ 6 này. 1 2 3 4. Rồi hàng thứ 6 chúng ta sẽ làm là 4x1v. Rồi ở chân thứ 5 chúng ta sẽ tăng mũi tại cái chân này nha. Rồi 4x1v. Rồi chúng ta sẽ lặp lại công thức là 4x1v này cho đến còn lại khoảng 4 đến 5 chân cuối. 4x này các bạn, rồi đến 1v thì còn lại khoảng mấy chân cuối là chúng ta sẽ chữa lại để chúng ta thực hiện cái phần tản mũi ở góc này nữa nha. Đó, khoảng 3 chân ở góc cuối này. Rồi cứ 4x1v các bạn lặp lại cho đến cụm ở góc này rồi dừng lại cho mình nha. Rồi đến cụm cuối nữa các bạn. Cụm cuối là cụm có hàng tăng nha. Rồi đây còn lại 3 chân móc thì các bạn sẽ móc vào đây mỗi chân móc 1 mũi đơn thôi. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Xong rồi chúng ta sẽ kết hàng bằng 1 mũi dời vào đây ha. Rồi mình nói lại sơ quy tắc tản mũi cho các bạn biết nha. Thay vì là cái cụm mũi tăng nó sẽ nằm ở cái góc này đó, các bạn sẽ thấy mũi tăng nó tăng đều ở góc này ha. Thì mình lên hàng thứ 6 mình sẽ tăng thêm ở chỗ này nữa thì cái vòng tròn của mình nó sẽ bị vinh lên. Thì tản mũi tức là mình sẽ tản cái mũi tăng, tản cái mũi tăng này nó nằm khác vị trí so với những hàng dưới để cho nó tạo một cái vòng tròn đều, nó không bị vinh cái vòng tròn của mình. Thì cái cụm này, cái cụm là 1x1v ở đây, rồi mình kết hợp thêm 3x ở
bên này nữa là tạo thành 4x1v. Đó thì chúng ta vẫn chia cầm 4x1v đều hết như nhau, chỉ là nó khác vị trí tăng của mũi V thôi. Đó là mình sẽ giải thích sơ cho các bạn hiểu như vậy ha. Rồi bắt đầu lên hàng thứ 7, lên một mũi móc xích. Hàng thứ 7 này chúng ta sẽ không có tạo mũi và vẫn móc bình thường. Đó, tức là chúng ta sẽ móc là 5x1v. 2 3 4 5. Rồi 5x rồi các bạn. Tăng 1v ở chân thứ 6 nha. Rồi. Đó, các bạn sẽ lặp lại công thức là 5x1v, cứ như vậy đến hết hàng nha. Rồi, mình đã móc xong đến chân cuối rồi đây các bạn. Các bạn thấy là cái vòng tròn này nó tròn đều, nó không có bị vinh ha. Thì đó là quy tắc thủ thuật móc tản mũi. Rồi, chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này nha. Rồi, thế là mình đã xong cái phần đáy chậu rồi nè các bạn. Thì nó sẽ tròn đều và đẹp như vậy ha. Rồi, lên tới phần thân chậu thì móc lên cho mình một mũi móc xích. Và ở hàng đầu tiên này các bạn sẽ thực hiện mũi BLO, tức là mũi nửa mép. Rồi, nửa mép. Đây các bạn, nửa mép bên ngoài. Thế nên gọi là mũi BLO nha. Đó, toàn bộ là móc mũi nửa mép hết cho mình, mà mỗi chân một mũi đơn thôi, không có tăng mũi cũng không có giảm mũi gì cả, để cho mình lên phần thành chậu cho nó tròn, nó đều, vẫn đẹp. Đó, tất cả đều là mũi nửa mép bên ngoài hết các bạn nha. Cứ thực hiện như vậy cho đến hết hàng cho mình. Rồi chừa một mép bên này lại cho mình ha. Rồi các bạn cứ thực hiện nào. Rồi đến chân cuối chúng ta kết hàng lại nha. Mà quy tắc kết hàng của chân cuối này là các bạn phải siết chặt cái chân móc ở bên này. Đấy, để khi mà qua bên phần kết hàng này nè, kéo lên cho thật siết chặt qua. Để khi mình kết hàng, cái đường mối nối của mình nó thẳng tắp nè, không có bị gồ ghề, nó không bụi quá còm. Đó là lưu ý khi móc cái chậu này nha. Rồi bắt đầu lên tới hàng thứ 2 của phần thân, móc lên một mũi móc xích nữa nè. Và ở chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Chân thứ 2 một mũi đơn. Và móc luôn 2 mép len nha, không có chừa mép giống như hàng đầu tiên nữa. Đó, các bạn cứ móc đều như vậy, mỗi chân móc một mũi đơn, không chừa mép. Cũng móc một mũi đơn hết giống như hàng dưới vậy thôi các bạn, không có tăng mũi ha. Rồi đều mỗi chân một mũi đơn hết như vậy cho mình. Rồi đến chân cuối cùng các bạn cũng lưu ý là kết hàng cho chặt nè. Đây, cái chỗ mà cái kim móc, cái sợi len ở trong kim móc này phải thật là chắc như thế này ha. Rồi quay qua kết cái mũi này, siết chặt lại, thật chặt lại, thì cái mũi kết hàng của mình nó đều thẳng tắp và nó không có một cái đường cộm lên gì hết ha các bạn ha. Rồi lên tới hàng thứ 3, lên một mũi móc xích. Và hàng thứ 3 này mình sẽ thực hiện theo kiểu là mũi đơn chéo. Mũi đơn chéo tức là các bạn sẽ hình dung như thế này nha. Đó, mũi đơn thẳng tức là mỗi chân móc là mình móc một mũi đơn, còn mũi đơn chéo là cái hàng này nè các bạn. Chéo tức là mình sẽ móc mũi đơn nó có hình chữ X, gọi là chéo nha. Rồi thì mình sẽ thực hiện cái công thức là mũi chéo đó như sau. Rồi thay vì mình lên một mũi đơn ở tại cái chân đầu tiên này thì mình sẽ móc ở cái chân thứ 2, và cái mũi ở thứ 2 mình sẽ móc qua cái chân thứ nhất, là gọi là chéo theo hình chữ X đó các bạn. Rồi các bạn hình dung như vậy cho nó dễ móc nha. Rồi đầu tiên là mình sẽ móc ở chân thứ 2 trước một mũi đơn. Ở chân thứ 2 một mũi đơn thì các bạn sẽ kéo cao cái tay móc lên chút xíu để quay lại móc cái chân thứ nhất cho nó dễ. Rồi mũi thứ 2 là chúng ta sẽ quay lại ở chân thứ nhất. Đó, các bạn cũng kéo cao cái tay móc lên, cao hơn so với mũi đơn bình thường. Đó, lưu ý như vậy cho mình ha. Rồi tiếp tục ở chân thứ 3 là các bạn sẽ đâm kim vào cái mũi thứ tư này, cách một chân, đâm vào đây một chân. Chúng ta sẽ móc một mũi đơn, nhưng mà đơn kéo cao tay này các bạn này. Các bạn thấy là trên kim của mình nó lỏng cái sợi len ra. Rồi mũi thứ tư là mình sẽ đâm kim vào ở chân móc thứ 3 đây. Đó, cũng là một mũi đơn bình thường, nhưng mà nó sẽ hiện rõ cho mình cái mũi X ra như vậy ha. Tiếp tục cứ bỏ một chân móc vào một chân kế tiếp. Đó, mình cũng móc lơi cái tay móc ra để cho nó tạo thành hình chữ X, và quay lại bên đây móc một mũi đơn bình thường, kéo lơi cái tay móc lên chút xíu các bạn ha.
Rồi các bạn thấy nó tạo hình chữ X chưa? Đấy, còn cứ tiếp tục móc như vậy hết cho mình nha. Cứ lùi, bỏ một chân, móc một chân tiếp rồi lùi lại một chân. Cứ như vậy các bạn sẽ thực hiện cho đến hết hàng cho mình. Đó, mình đã móc được 4 mũi X là 8 chân rồi. Các bạn cứ thực hiện như vậy ha. Mình đã móc đến chân cuối cùng. Đây các bạn sẽ thấy hoa văn nó hiện mũi X chéo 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 rất là đẹp này các bạn. Rồi, mình cũng kết hàng lại nha. Kết hàng lại bằng một mũi đơn này các bạn. Đây, một mũi đơn ở ngay đầu này các bạn ha. Đó, các bạn thấy cái mũi đơn này ở đây. Các bạn sẽ đâm kim vào đây cho nó đúng cái vị trí nha. Đó, siết chặt lại nè, đoạn này các bạn phải siết chặt. Đó, để được các đường mối nối nó không có bị hở nhau. Đây các bạn thấy cái đường mối nối của mình nè, nó thẳng tắp lên. Rồi, tiếp tục lên hàng tiếp theo, lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn. Chân thứ hai một đơn. Và mũi đơn này là chặt tay bình thường lại như ở các hàng khác nha. Các bạn không có móc lộng tay như móc hàng mũi X nữa. Rồi đó, các bạn sẽ thực hiện là mỗi chân móc một mũi đơn hết như vậy cho mình cho đến chân cuối cùng. Rồi, không bỏ sót trong móc nào các bạn nha. Mặc dù ở dưới là chân X thì ở trên chúng ta vẫn móc là mũi đơn bình thường hết như vậy. Cho đến chân cuối này luôn nha. Rồi, đến chân cuối chúng ta cũng kết hàng lại. Siết chặt cái chân này nè, siết chặt để đường mối nối của mình nó thẳng đứng lên. Rồi, bắt đầu lên hàng tiếp theo, móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn. Và cứ như vậy các bạn sẽ thực hiện đều là mỗi chân móc một mũi đơn. Cái đoạn giữa thân này là móc đều thôi, không có đổi hoa văn gì cả. Cho nên các bạn cứ vậy mà các bạn móc đều hết như vậy cho mình nha. Và mình đang thực hiện là hàng mũi đơn thứ hai, tính từ cái hàng mũi X trở lên. Thì các bạn sẽ thực hiện tiếp cho mình là 10 hàng nữa. Đây là hàng đầu tiên ha, hàng đầu tiên của mũi đơn. Đây là hàng thứ hai, thì các bạn sẽ thực hiện tổng cho mình thêm 12 hàng, tính từ hàng này trở lên, tổng là 12 hàng. Mình đang thực hiện hàng thứ hai thì còn thêm 10 hàng nữa, tổng cộng là 12 hàng mũi đơn. Cứ lên một mũi X rồi cứ móc mỗi trong móc một mũi đơn như vậy thôi, không tăng mũi và không đổi hoa văn. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng mũi đơn thứ 12 nha. Rồi, Liễu đã móc đến hàng thứ 12 rồi các bạn. Thì tổng cái phần thân chậu này mình sẽ có tổng là 15 hàng móc nha. 12 hàng mũi đơn không tăng, một hàng X và 2 hàng mũi đơn ở hàng dưới này, thì các bạn sẽ đếm đủ cho mình tổng là 15 hàng thì mới đủ ha. Khúc này là 12 này các bạn. Khi các bạn móc chặt tay thì cái thành chậu của mình nó sẽ đứng lên kiểu trụ vuông như thế này. Đó là yêu cầu móc mẫu này là phải chặt tay ha. Rồi bắt đầu lên cái phần vẽ của phần viền chậu này các bạn. Các bạn sẽ thực hiện cho mình là mũi nửa mét, mũi FLO gọi là FLO đó các bạn. Lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ móc ở mép trong. Đây, lấy một mép trong thôi, 1 mét thôi các bạn ha, gọi là FLO. Rồi, cứ mỗi chân móc là các bạn sẽ lấy cho mình một mép len như thế này thôi ha. Đó, một mép len và móc cũng mỗi chân móc là một mũi đơn, không có tăng mũi cũng không có giảm mũi gì cả. Rồi, cứ như vậy thực hiện liên tục cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn và móc mũi nửa mét. Ra cái phần thành chậu này thì các bạn cũng móc chặt tay luôn cho mình ha. Đấy, đó sẽ chừa ra mũi nửa mét bên trong để mình khâu cái phần đất. Rồi các bạn thực hiện tiếp theo nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối, các bạn kết hàng lại nha, siết chặt. Rồi lên hàng tiếp theo các bạn sẽ lên một mũi móc xích. Và ở hàng này chúng ta cùng móc theo kiểu mũi BLO, nhưng mà mình sẽ xoay lại, xoay phần len ngược lại. Đang ở phần này ha, thì các bạn sẽ xoay lại đây cho mình. Đây, xoay lại phần len ngược, nhưng chúng ta vẫn móc mũi BLO, nhưng mà cái kiểu là chúng ta sẽ móc mép ở đây ha. Đây. Đây, cái mũi đầu tiên này các bạn sẽ lấy sợi len hơi khó, tại vì nó là cái mép nó bên ngoài đó các bạn. Đó. Đó, đây là mũi PLO nha. Cho hàng tiếp theo. Rồi các bạn đừng nhầm lẫn nha. Hàng này là móc theo chiều thuận mũi FLO là PLO, còn hàng này là móc theo chiều ngược mà mũi BLO. Đó, các bạn phải phân biệt ra như vậy cho mình ha.
Rồi cũng móc một mép thôi, nhưng mép BLO các bạn. Đó, BLO chúng ta sẽ móc mép bên ngoài ha. Rồi mỗi chân móc các bạn cứ móc đều cho mình là một mũi đơn và móc kiểu một mép hết như vậy ha. Rồi các bạn móc đều cho mình cho đến chân cuối nha. Rồi mình đã móc đến chân gần cuối này các bạn, và nhớ lưu ý là không bỏ sót chân móc nào nha. Rồi chúng ta kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này. Rồi là xong hàng thứ hai của phần vành nha. Bắt đầu lên hàng thứ ba, lên một mũi móc xích. Rồi ở hàng thứ ba này các bạn sẽ móc luôn 2 mép len. Đó, vô luôn 2 mép len, không có chừa mũi nữa nha. Đó, cứ mỗi chân móc các bạn là móc đều 2 mép luôn. Mỗi chân móc là một mũi đơn, vô 2 mép len. Rất là dễ. Cửa hàng này là các bạn cứ vậy là móc mỗi chân móc một mũi đơn thôi nha. Rồi đó, móc hết một mép, cứ móc đều cho mình, không có chừa mép và không có tăng mũi giảm mũi gì cả. Mỗi chân móc là một mũi đơn, các bạn cứ móc đều như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình như vậy luôn ha. Mình đang ở cái phần mình móc ngược đó các bạn, là lúc bẻ ra, bẻ cái vành ra nó sẽ như vậy nha. Đó, mình sử dụng cái hàng ngược từ hàng thứ hai này trở đi xuống cho hết phần vành chậu luôn các bạn ha. Rồi đến chân cuối các bạn kết hàng lại nha. Rồi là đã xong hàng thứ ba. Bắt đầu lên hàng thứ tư, móc cái phần viền ra nè các bạn, móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ cắt ra hai chân móc, 1 2, móc vào chân thứ ba cho mình nè, 1 2 3. Đây, móc vào chân thứ ba một mũi kép. Rồi thực hiện tiếp 5 mũi kép vào chung một chân móc này luôn, để chúng ta tạo thành hình rễ quạt đó các bạn. 3 rồi ha. 4 5 6. Rồi xong 6 mũi kép, các bạn sẽ cắt ra hai chân móc, 1 2, móc vào chân thứ ba này một mũi đơn. Rồi ta được một cụm rễ quạt đầu tiên. Qua một cụm rễ quạt thứ hai, các bạn cũng bê nguyên cái cụm này sang cái cụm thứ hai. Tức là chân đầu tiên này các bạn sẽ móc một mũi đơn ha, để cho nó qua cụm thứ hai. Tương tự công thức như vậy, ngoắt cái kim cách 1 2, đâm vào chân thứ ba này một cụm 6 mũi kép để tạo thành hình rễ quạt. 6 mũi kép này các bạn cũng móc đều tay nha, không có làm mà mũi cao mũi thấp, đều tay là tự động nó sẽ ra cái hình cái rễ quạt cho mình luôn. Đó là nguyên tắc khi mình móc cái chậu này, luôn luôn phải móc chặt tay và đều tay hết các bạn, thì nó mới ra được cái chậu hình trụ vuông đẹp, không có bị thủng. Cái chậu này mà mới các bạn móc mà lỗi là nó sẽ bị thủng cái chậu, nó không ra hình vuông. Rồi 6 mũi kép ha, các bạn sẽ cắt ra này, một chân móc, hai chân móc, móc vào chân thứ ba này một mũi đơn. Đó, nguyên cái cụm này bay qua cụm này. Rồi để tiếp theo cụm thứ ba thì các bạn cũng móc ở đây một đơn rồi mới qua tiếp cái cụm rễ quạt nha. Tức là mỗi cụm rễ quạt nè các bạn sẽ cắt cho mình là 2 mũi đơn liên tiếp ở hai chân móc. Rồi các bạn cứ thực hiện đều như vậy cho đến chân cuối cho mình luôn nha. Trời, mình đã móc đến cụm rễ quạt cuối cùng các bạn. Cụm rễ quạt cuối cùng thì ở đây nó sẽ còn lại có 2 chân móc, thì các bạn sẽ móc một mũi đơn vào ngay cái chân đầu tiên khi mà mình lên mũi móc xích này nè. Đó, cắt ra 1 2, đây, móc vào chân thứ ba của cái chân cuối cùng này luôn nha. Đây này các bạn. Đây, mình làm chậm lại cho các bạn thấy này, chân cuối cùng. Đó, móc vào đây một mũi đơn. Như vậy thì nó mới khớp và nó mới khít lại với nhau được đó các bạn. Rồi móc một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn của cụm rễ quạt này, là các bạn thấy hai mũi đơn này nó nằm gần nhau nè các bạn ha. Đó, nằm sát lại với nhau luôn. Rồi cắt len nha, tại vị trí này các bạn cắt len chứ không có lên mũi móc xích nữa, là cái phần chậu của mình nó sẽ bị cộm ở đây. Và kéo cái len thừa này xuống cho mình nha. Đây, kéo xuống. Rồi bắt đầu các bạn sẽ kéo hết cái phần này xuống cho mình luôn, giấu cái sợi len nó vào trong đây ha.
Đó, khi các bạn giấu cái sợi len á, thì các bạn sẽ giấu theo cái đường hàng dọc ha, đường hàng dọc đi xuống phía dưới này cho mình nè, cho nó khỏi bị lộ len ra. Khi mình nhồi gòn á, nó sẽ căng mà nó không có bị lộ. Rồi giấu hết xuống tới cái chân cuối này đó, một đường zigzag ha. Rồi đưa cái sợi len này đi xuống nè, hàng cuối cùng đây, hàng cuối cùng của mép PLO này, móc cái sợi len đó vào đây đó, móc nó đi vào sau phần chậu luôn các bạn nha. Rồi các bạn thấy là cái phần giấu len của mình nó hơi kỳ công chút xíu, nhưng mà nó sẽ chắc đẹp và nó không có bị tuột nha. Rồi đẩy thẳng nó xuống, đi vào sau dưới cái phần thân chậu luôn. Xong rồi chúng ta sẽ bẻ cái chậu lại, bẻ ở cái hàng mép PLO đầu tiên nữa các bạn ha. Rồi đến phần học móc mặt đất này các bạn cũng tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật nha. Rồi cái phần mà chừa vòng tròn mã thuật này, các bạn chừa cái sợi dây chỗ này dài dài cho mình khoảng tầm là 10 cm. Rồi bắt đầu chúng ta móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn mã thuật này 8 mũi đơn nha. 3 4 5 6 7 8. Rồi mình sẽ móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Và lưu ý cái sợi len ngắn này các bạn chừa lại, không có kéo rút nha, để đó mình sẽ sử dụng khi chúng ta vào cắm phần chậu các bạn. Hàng thứ hai lên một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Rồi hàng thứ hai các bạn sẽ thực hiện đều là mỗi chân móc là 2 mũi đơn nhé. Rồi chúng ta sẽ kết hàng bằng một mũi dời lại các bạn. Rồi các bạn sẽ thực hiện tiếp theo các hàng móc nữa tương tự giống như phần đáy chậu đây. Đó, phần mặt đất các bạn sẽ móc cùng công thức với phần đáy chậu luôn, tức là các bạn sẽ móc là 1 2 3 4 5 6 7, tổng cộng là 7 hàng móc. Thì các bạn sẽ theo dõi công thức ở trên màn hình để chúng ta móc đều cái phần đáy chậu tương tự. Đây, các bạn móc sao cho nó khớp mà nó bằng với cái phần mặt đất này ha. Rồi các bạn móc thêm cho mình thêm 5 hàng móc nữa, cũng tăng tịnh tiến giống như công thức mình để trên màn hình. Rồi chúng ta sẽ gặp ở phần hàng thứ 7 các bạn nha. Xong rồi mình đã móc đến hàng thứ 7. Các bạn kết hàng lại bằng một mũi dời như thế này nha. Cắt cho mình một đoạn len có chiều dài là 70 cm ha. 70 cm thì để chúng ta mới khâu vào trong phần mặt đất với phần chậu cho nó khớp và nó vừa. Xong rồi các bạn sẽ đẩy cái sợi len này qua. Đó, cái phần mà cắt 70 cm này các bạn sẽ đẩy ra, và cái chỗ mà sợi len chúng ta chừa lúc nãy đó các bạn sẽ kéo lên trên như thế này. Đó, kéo lên trên để chừa như vậy. Rồi khi chúng ta cắm chậu xong mình sẽ rút cái vòng tròn mã thuật này ấy, cho cái phần chậu nó nhỏ nha. Rồi thì các bạn sẽ ướm thử vào trong chậu nè. Đó, các bạn thấy vừa y thinh nha. Cái phần chậu này là cái kiểu mặt đất nó nhô lên như thế này, cho nên các bạn móc vừa để chúng ta sẽ ráp vào, nó sẽ tròn như thế này đó các bạn. Rồi thì cái phần khâu ráp chậu và mặt đất thì các bạn sẽ xem ở những clip trước, mình có hướng dẫn rất là kỹ. Ví dụ như là clip là hướng dẫn móc chậu táo á, mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách cắt cái đường tròn
cho cái phần đáy này là bằng cách dán nè, rồi chuẩn bị một cây xốp để chúng ta dán vào trong cái phần đáy chậu cho nó đứng. Cách nhồi gòn, nhồi sỏi như thế nào và cách khâu mặt đất như thế nào thì các bạn sẽ xem ở clip của chúng ta học móc những cái mẫu chậu trước đó các bạn khâu ráp và trang trí nha. Đó, thì khi trang trí xong thì chúng ta sẽ được một cái mẫu chậu hoàn chỉnh như thế này. Rồi, và hoa sen thì các bạn sẽ cắm nó vào trong cái vòng tròn mã thuật này là xong này các bạn. Đó, thì các bạn đừng quên theo dõi clip sau, chúng ta sẽ học móc một cái mẫu hoa sen đẹp và mini xinh xinh này nha. Rồi bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nữa nha. Xin chào.